Vào ngày trăng tròn tháng 7 năm Nhâm Tuất 1802, tại kinh thành Phú Xuân, mới tờ mờ sáng, sương hãy còn bay lãng đãng trên mặt sông Hương, thì tiếng súng thành công nổ vang trời, báo hiệu cho toàn dân kinh thành biết, hôm nay nhà vua mở hội hành hình nhà Tây Sơn, sự tội tướng Trần Quang Diệu, nữ tướng Bùi Thị Xuân, mẹ Trần Quang Diệu và con gái của hai người là Trần Bích Xuân. Ngươi còn lời trăn trối nào nữa không? Mẹ ta, tuổi đã già, ốm yếu, lại còn không có tội. Xin ngươi hãy tha chết cho mẹ ta. Được, ta sẽ tha chết cho mẹ ngươi. Nhưng ngươi sẽ bị xử tử lăng trì. Quân đâu? Thằng tiểu nhân, sống mà thấy con ta chịu nhục, ta thà chết còn hơn. Mẹ ơi, không. Giải quyết với con ta. Vô. Còn ngươi Bùi Thị Xuân, thông minh, mạnh mẽ, chỉ tiếc là ngươi đi theo tên Quang Trung mà thôi. Ta sẽ cho ngươi một cơ hội. Nếu ngươi trả lời được câu hỏi của ta và Quang Trung, ai hơn ai? Một bên là mãnh hổ, còn một bên là kẻ cẩu hèn. Tiên đế ta đánh đổ nhà Trịnh Nguyễn, đại phá quân Thành trong vòng 8 ngày. Còn ngươi cầu cứu quân Viện Bang, mà sau một đêm bị quân ta tiêu diệt. Nếu có tài, sao ngươi không giữ nổi ngôi vua cho Cảnh Thịnh? Nếu có một nữ tướng như ta nữa thì cử Giật Lệ không để lạnh. Nhà ngươi khó mà đặt chân được tới Bắc Hà. Khá lắm, để xem ngươi còn ghen lì được bao lâu. Quân đâu? Dạy đứa con gái đó cho ta. Nhổ cỏ, nhổ tự gốc. Ơi, con ơi! Con gái của nhà đại tướng phải biết mà có chủ cảm, không thể sống với một kẻ yếu hèn như vậy được. Quân đâu? Giải bà ta xuống, cho con mơ để dặm nát bà ta. Nè. Bắt con voi nó dẫm nát bà ta cho ta. Bùi Thị Xuân quê ở xã Bình Phú, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định, một tỉnh thành thuộc duyên hải Nam Trung Bộ của Việt Nam. Từ thuở nhỏ, bà đã tinh thông võ thuật. Và đến khi trưởng thành, bà được gần xa biết đến vì nhan sắc hơn người, lại giỏi kiếm thuật, bắn cung, cưỡi ngựa. Và đặc biệt là kỹ năng huấn luyện voi. Một hôm, Bùi Thị Xuân đi băng qua rừng thì bắt gặp Trần Quang Diệu. Chàng bị hộ tấn công nên đã bất tỉnh.
Thiếp đưa chàng về để chữa trị. Ta là Trần Ngoan Diệu, cho ta hỏi nàng tên gì? Thiếp là Bùi Thị Xuân. Quả là một người phụ nữ quả cảm. Cảm ơn nàng, nàng là ân nhân của ta. Liệu sau này ta có thể mời nàng một ly trà tạ ơn? Cảm ơn đại tướng, thiếp sẽ tới. Mùa hạ năm 1797, Nguyễn Ánh định đem quân đánh Thị Nại. Nhân lúc triều đình Phú Xuân chia rẽ nội bộ, ông đích thân đem binh thuyền ra đánh Đà Nẵng, nơi Bùi Thị Xuân đang trấn nhậm, với ý định phá tan căn cứ quan trọng nằm sát kinh đô Phú Xuân. Khởi bẩm tướng quân, thần nghe tin rằng quân Nguyễn Ánh đang đến rất gần kinh thành của chúng ta. Chúng ta phải kéo càng nhiều quân ra để bảo vệ kinh thành càng tốt. Vậy thì quá hấp tấp. Chúng ta có thể mất nhiều đạo quân ngoài ý muốn, nên chúng ta phải có một mưu kế khác. Vậy tướng quân có cao kế gì? Ta sẽ xin chiếu của vua Cảnh Thịnh, phao tin rằng 3 ngày nữa ta sẽ về Phú Xuân, cốt để làm kiêu lòng giặc. Sau đó ta sẽ gọi 5.000 quân lính của ta để mai phục quân của Nguyễn Ánh. Chúng sẽ không biết chuyện gì đang ập tới chúng. Thật là một cao kế thưa tướng quân. Thần sẽ đi thực hiện ngay ạ. Đến thành quả là dễ dàng, tin báo quả là không sai. Không có Bùi Thị Xuân, chúng chẳng khác gì những con rắn không mất đầu. Có khi nào chúng sợ ta quá rồi bỏ trốn cũng hay. Đàn quân của ta đã đến lúc lật đổ chính quyền của nó. Xông lên! Cái gì thế này? Sao lại có một toán quân ở đây? Người nguy hiểm, rút lui! Không thể tin được, ta đường đường là tướng quân hoàng đế tương lai của Giang Sơn Nam Bắc mà thua chí một con đàn bà. Thật là nhục nhã. Ta hứa sẽ rửa hận. Năm 1802, quân Tây Sơn vượt sông Danh, lực lượng tiền phong của quân Nguyễn đang đóng ở Trấn Ninh. Bùi Thị Xuân đang cưỡi voi chỉ huy một tốp lớn. Tuy chưa hoàn toàn phân thắng bại, thấy được sức mạnh của Bùi Thị Xuân, các quân tướng ai nấy đều chột dạ. Nguyễn Ánh liền xoay thủy quân liều chết vượt sóng đánh bọc hậu để chia lực lượng thoát thân. Nhưng đến tháng 5 năm 1801, trong lúc đại bộ phần tướng giỏi của Tây Sơn đang tập trung vây hãm Hồng chiếm lại Quy Nhơn, Khởi bẩm tướng quân, thần nghe tin rằng quân Nguyễn Ánh đã kéo quân đến thành phố Cái Xuân gì? rồi ạ. Nguyễn Ánh bất ngờ đánh vào Phú Xuân ư? Vâng thưa tướng quân, tình hình hiện tại đã rất nguy cấp, lực lượng của ta hiện đang rất mỏng. Chúng ta phải hy vọng hắn chưa chiếm được kinh thành. Chắc Bùi Thị Xuân đang rút ra Bắc để bảo vệ hoàng đế Cảnh Thịnh. Mong là nàng sẽ đưa được người về chỗ an toàn. Thông tin nữa của tướng quân, Nguyễn Ánh đang dùng mưu chia lực lượng làm hai, khiến đội quân của ta hoàn toàn bị cô lập, không thể mưu cầu trợ viện. Thật nguy hiểm, chúng ta phải bỏ ý định chiếm lại thành Quy Nhơn. Quay về bảo vệ kinh thành, chúng ta không còn cách nào khác. Tuy Trần Quang Diệu và các tướng lĩnh khác đang chuẩn bị nhanh chóng về bảo vệ kinh thành, nhưng đều đã quá muộn. Khi đội quân Trần Quang Diệu đang trên đường ra Bắc, phần bị xương độc hại, phần bị thiếu ăn bệnh tật, nên không ít quân lính bỏ trốn. Có người bị chết dọc đường, khi về đến thành chỉ còn lại mấy chục người. Bản thân Trần Quang Diệu cũng bị phù thủng, không chiến đấu được. Khi đang chữa trị, chẳng mấy chốc, Trần Quang Diệu và tất cả tùy tùng đều bị bắt sống. Bà Bùi Thị Xuân đem quân đến cứu chồng nhưng cũng bị bắt nốt. Thương thay cho nữ tướng tài ba, dũng cảm, một đời hy sinh cho Sơn Hà xã Tắc, đã phải chết không toàn thay. Cái chết hiên ngang, kiên cường của bà đã in sâu vào tâm trí của người dân và còn vang vọng đến tận ngày nay. Một biểu tượng của thân tín luôn trung thành với nước, với dân. Một biểu tượng của người anh hùng kiên cường, bất khuất. Một biểu tượng của người phụ nữ mạnh mẽ với tinh thần thép. Dân ta vẫn lưu truyền trường ca công quốc anh hùng truyện dài gần 1000 câu thơ lục bát, ca ngợi và tiếc thương vị nữ tướng anh hùng. Chiều chiều nhìn ngọn non tê, nhớ người liệt nữ lòng tê tái buồn. Sử sanh chép để luôn luôn, cử huân vi nghiệp truyền muôn vạn đời.